Tập 10. Phải rồi, chuyên gia kế thế nào rồi? Anh ấy không sao chứ? Tôi đưa anh ấy vào phòng tạm giam rồi. Cô nhốt anh ấy ở đâu? Đồng chí công an, một lúc nữa tôi có việc, sáng mai tôi còn phải đi làm. Vừa nãy các anh đã kiểm tra giấy phép của tôi rồi. Tôi chỉ đến bệnh viện khám bệnh lấy thuốc thôi. Bây giờ các anh coi tôi như là phạm nhân vậy. Đừng nóng vội, ngồi xuống trước đã. Chúng tôi chưa từng nói các anh là phạm nhân. Bây giờ chúng tôi đang điều tra. Trong thời gian này, hy vọng các anh có thể dốc sức phối hợp. Đồng chí công an, tôi nhất định sẽ phối hợp. Anh có thể gọi điện cho đội xe của chúng tôi được không? Xe của tôi còn ở nhà máy các anh. Bây giờ anh không cho tôi đi, tôi lo ngày mai sẽ trễ. Việc sử dụng xe của đội vận chuyển, yên tâm, đã liên lạc với nhà máy của các anh rồi. Y tá Lạc, cô ngồi đây đợi một chút. Xem đi. Bưu điện Trường Phục Hưng cạnh máy điện thoại số 2. Đúng 5 giờ. Alo alo, chưa chặt ghế đúng giờ đó, rốt cuộc anh là ai? Đến hàng, sách thứ 2 của kệ mỹ thuật của nhà sách Tân Hoa. Tìm cuốn sách sưu tầm tác phẩm Sơn Đầu. Trong đó sẽ nói cậu bước tiếp theo phải làm gì. Anh lòng nhà. Anh lòng già lòng vòng. Rốt cuộc anh muốn gì? Cậu đừng phí lời với tôi. Kế Đan Dương tôi nói cho cậu biết. Nhất cử nhất động của cậu bây giờ tôi đều nắm rất rõ. Tính mạng của An Giang Sơn đang nằm trong tay cậu. Cục trưởng Chương, những tài liệu đó tôi đã xem rồi. Quả thật là tuyển tập thơ của Booking. Đó là đồng chí Đan Dương dùng để lừa đối phương. Đồng chí Đan Dương tuy hơi sợ hãi, nhưng tuyệt đối không làm những chuyện vi phạm nguyên tắc. Cậu ấy sẽ không giao ra tài liệu cơ mật thực sự. Tôi đương nhiên tin tưởng Kế Đan Dương rồi. Nhưng đặc vụ có để ảnh và thư đe dọa chính xác vào phòng của Kế Đan Dương, cho thấy bọn họ nắm rất rõ tình hình bên trong nhà máy. Việc này có thể xảy ra với Kế Đan Vương, thì cũng có thể xảy ra với những người khác. Kỹ sư Sở Anh nhất định phải cẩn thận hơn. Ngoài ra, tôi sẽ tăng cường bảo vệ cho tổ chuyên gia. Tôi hiểu. Cô yên tâm đi, tôi sẽ nhắc các chuyên gia của chúng tôi lưu ý. Thật ra chúng tôi đã nhận được thông tin tình báo. Đặc vụ của địch gửi cho cậu một bức thư đe dọa. Do cậu không muốn báo cáo với tổ chức, lại tự ý hành động, nên chúng tôi chỉ có thể phê chuẩn công tác đặc biệt để bảo vệ cậu. Cục trưởng Dương, tôi xin lỗi, tôi biết tôi sai rồi. Kẻ địch lợi dụng tình cảm với cậu và An Văn Sơn để viết thư đe dọa cậu. Nếu như cậu báo cáo sớm thì đã không xảy ra chuyện như vậy. Hy vọng cậu sẽ rút kinh nghiệm. Về tình hình của An Giang Sơn, có thông tin tôi sẽ báo cho cậu ngay. Cảm ơn Cục trưởng Chương. Công trình giọt nước là cái đinh trong mắt kẻ địch. Mấy chuyên gia các cậu đều là mục tiêu của bọn chúng. Các cậu chỉ có tự bảo vệ tốt bản thân mới là đòn tốt nhất cho kẻ địch. Hồng Mai đưa Đan Dương về viện nghiên cứu năm rõ. Xin lỗi, bức thư đe dọa đó còn có ảnh và cả số liệu anh làm giả. Tất cả đều bị tịch thu. Khi về anh cũng suy nghĩ kỹ xem rốt cuộc là ai có thể vào phòng của anh. Người này không chỉ có thể ra vào tòa nhà chuyên gia, mà còn có thể vào phòng anh để thư. Anh không thấy đáng sợ sao? Hai hình một thể, 4 chi 8 đầu.
Đây rốt cuộc là ở đâu chứ? Đội trưởng, sáng nay tôi tới gần bệnh viện nhà máy, tìm kiếm lại một lần nữa thì phát hiện ra hai việc này. Đồ thuốc này giống với lần trước ở Đông Sơn, đều là loại thuốc cuốn thuốc lá. Con dao này cũng rất lạ, mài rất sắc và khớp với vết dao trên cơ thể của Trương A Thủy. Nhóm máu cũng giống nhau. Lấy vân tay chưa, không có vân tay, có lẽ đã dùng bánh khóe nào đó. Đây rốt cuộc là loại dao gì chứ? Ký Đam Dương, thời gian này anh đừng ra ngoài nhà máy nữa. Đây là yêu cầu của Trần Đông Thăng sao? Đây là yêu cầu của tôi. Anh làm việc chăm chỉ, đừng nghĩ việc khác. Anh đến bệnh viện làm gì? Đồng chí công an, tôi đã nói cả một buổi tối rồi. Tôi chỉ cảm thấy không khỏe nên đi lấy thuốc, sau đó gặp đúng lúc mất điện chẳng phải sao? Tôi nhớ là bộ phận phân phối điện của bệnh viện là anh sửa đúng. Đúng là tôi sửa. Lúc mất điện tôi còn nói với chị đồng chí công an đó. Tôi nói để tôi đi xem sao, nhưng không cho tôi đi. Không phải việc này có vấn đề gì sao? Đột Phương nói phòng bệnh số 5 không có nước sôi. Tôi phải phụ trách, nên tôi liền đi lấy nước. Sau đó thì đột nhiên mất điện. Lúc cô ở gần bộ phận phân phối điện ở hành lang, còn nhìn thấy ai nữa không? Tôi thật sự không để ý. Rồi giờ tối thì tôi vào nhà máy, giao hàng cho các anh. Tôi cũng giúp bê hàng, kết quả là bị dập chân. Công nhân nhà máy các anh đưa tôi vào bệnh viện nhà máy. Lúc anh khám bệnh là bác sĩ nào khám cho anh? Họ gì nhỉ họ? Họ Cát. Y tá đều gọi cô ấy là chủ nhiệm Cát. Sau đó thì sao? Sau đó tôi được kê đơn thuốc, rồi tiêm thuốc gì đó cho tôi. Y tá nhất định bắt tôi ở hành lang quan sát. Lúc anh ở bệnh viện, có phát hiện ra ai đáng nghi hoặc dấu hiệu gì đó đáng nghi không? Bệnh viện chẳng phải chỉ có bác sĩ, y tá và số bệnh nhân hay sao? Không có gì đáng nghi cả. Đúng rồi, tôi nhìn thấy thư ký Lộc của nhà máy các cô. Thư ký Lộc? Cô nói thư ký Lộc xuất hiện ở gần phòng bệnh của Trương A Thủy. Anh ta đến làm gì? Cái này mà anh cũng không biết. Thư ký Lộc hay đến bệnh viện chúng tôi quấy rầy Bạch Thủy. Đồng chí Lạc Sang Sang, cô nên biết tính nghiêm trọng của việc này. Tôi hy vọng cô kể sự thật. Sự thật chính là Lộc Thành đến tìm Bạch Thủy. Lúc đó tôi ngồi ở hành lang còn nghĩ, chân bị thương không thể lấy xe. Vậy phải làm sao? Kết quả đột nhiên mất điện. Sau khi mất điện, anh có nghe thấy âm thanh gì kỳ lạ không? Hay là có ai đang đi ngang qua chỗ anh không? Sau khi đèn tắt thì mọi người bắt đầu loạn hét cái gì mà. Sao đột nhiên mất điện vậy? Tìm ngọn điện dự phòng gì đó. Đội trưởng xin lỗi. Lúc xảy ra chuyện tôi lại cũng mất. Tôi vẫn chưa đủ tỉnh giác. Đừng tự trách mình. Bây giờ anh đang bị thương cũng không giúp được gì. Nhưng Trương A Thị chết trong nhà máy, chết trong bệnh viện nhà máy. Tôi là trưởng phòng bảo vệ. Đúng là không biết ăn nói làm sao. Việc này cũng không thể nào hoàn toàn trách anh được. Là do chúng tôi trúng kế của kẻ địch. Anh quen thuộc nhà máy của chúng ta. Anh xem giúp tôi. Mọi người ở trong bệnh viện nhà máy này, có ai hút loại thuốc lá cuốn tay này không? Yên tâm đi đội trưởng, tôi nhất định sẽ điều tra người này được. Đội trưởng, đây là báo cáo xét nghiệm tử thi của bên pháp y. Nạn nhân Trương A Thủy tử vong do bị thương cổ. Vết thương dài 7cm chỗ, sâu nhất lên tới 3,4cm. Đây là một nhát dao đứt luôn động mạch chủ, một nhát lấy mạng. Hai vật chứng này là sáng nay tôi tìm thấy ở gần bệnh viện nhà máy. Con dao này được mài rất sắc nhọn. Trên đó có vết máu, trùng khớp với vết thương của nạn nhân. Thuốc lá cuốn với đầu thuốc được tìm thấy ở Đông Sơn lần trước, có thể xác định là của cùng một người.
Hồng Mai, cô giới thiệu qua về tình hình của nghi phạm được. 3 tấm hình này là bản đồ vị trí, do Lão Hương vẽ dựa trên vị trí của mỗi người. Sau khi đèn sáng, đây là sơ đồ mật cắt của bệnh viện nhà máy. 2 tấm này là sơ đồ tầng 1 và tầng 2 của bệnh viện. Nhà máy còn có thể nhìn thấy, chúng ta đã sắp xếp phòng bệnh của Trương A Thủy ở một nơi hẻo lánh. Vậy thì lúc đó Bạch Thủy ở quanh phòng bệnh, và bác sĩ Tôn ở hành lang, và lính canh ở cửa. 3 nghi phạm khác đều có bằng chứng ngoại phạm, và phán đoán theo tình hình lúc đó hung thủ phải hoàn thành việc đánh ngất lính canh, nói chuyện với Trường A Thị trong vòng 60 giây, sau đó là chuỗi hành động như giết người chạy thoát. Đồng thời theo lời khai của Bạch Huy, 2 người nói thoại trong vòng 30 đến 40 giây, cũng có nghĩa là hung thủ chỉ có 0 đến 10 giây để di chuyển từ vị trí của mình đến phòng bệnh của Trương A Thủy. Chúng ta cùng xem thực ra lúc đó, Lại Quảng Nhuận, cách phòng bệnh của Trương A Thủy không xa, nhưng anh ta lại bị thương ở chân, nên cũng có nghĩa là vị trí tầng 1 mà anh ta có thể hoàn thành chuỗi hành động này trong khoảng thời gian ngắn như vậy, về lý thuyết mà nói là điều khó khăn. Đạt Sang Sang cô ấy cách Trương A Thủy rất gần, nhưng cô ấy có bằng chứng ngoại phạm của Đỗ Phương. Lúc đó tại thời điểm ấy, cô ấy thực sự đã đi lấy nước cho phòng bệnh số. Còn thợ điện Lưu Thứ Mau, nhìn từ sơ đồ mặt cắt của chúng ta có thể thấy khoảng cách vật lý của anh ta ở phòng bệnh của Trương A Thị khá xa, việc thực hiện cũng rất khó khăn. Và theo lời ông Hoắc ở phòng điện, đây không phải là vấn đề ở bảng điện mà là mất điện do dập mạch ở nơi khác. Nhân dân cụ thể vẫn đang được điều tra, cũng có nghĩa là cả 3 đều có lý do chứng cứ ngoại phạm hoàn hảo đúng. Và 3 người này đều không hề hút thuốc lá. Đội trưởng, có phải chúng ta đã nhập phương hướng rồi? Đội trưởng, vậy thì tiếp theo sẽ xử lý 3 người này thế nào? Thả đi giải tán rõ. Hồng Mai, cô ở lại một lát rõ. Mọi người đều biết, hôm qua bệnh viện Và Mái đã xảy ra vụ giết người tàn nhẫn. Trước khi tổ công tác đặc biệt điều tra rõ ràng triệt để, mọi người không được nói lung tung. Tổ chăm sóc sức khỏe thực hiện điều chỉnh sau đây. Bạch hủy tạm thời. Địch chỉ tư cách làm trong tổ chăm sóc sức khỏe, ngài khôi phục cho đến khi có thông báo mới. Ngoài ra do bệnh viện Và Máy không được bảo vệ nghiêm ngặt để cho thế lực đặc vụ của địch có cơ hội lợi dụng. Sau khi xem xét quyết định lập ra các điều khoản sau. Thứ nhất, trạm y tế thực hiện nghiêm túc quy định điểm danh. Mỗi y tá khi đi làm, tan làm đều phải thực hiện điểm danh đúng giờ. Thứ hai, các y bệnh của y tá, ghi chép của hộ lý đơn thuốc của bác sĩ đều phải được bảo mật nghiêm ngặt. Tôi đang nghĩ Bạch Thủy, lúc cô ấy xuất hiện quả thực là quá trùng hợp. Bạch Thủy, tôi đã định chỉ cô ấy làm ở tổ chăm sóc sức khỏe. Trước khi sự việc này được làm rõ ràng, cô ấy không được phép tiếp xúc với tổ công tác. Đặc biệt nữa, đội trưởng, tôi biết bây giờ chúng ta đang hoài nghi Bạch Binh Hán, nhưng cũng không có đầy đủ chứng cứ chứng minh Bạch Thủy cũng có vấn đề. Hơn nữa với thân phận của cô ấy, nếu như thực sự muốn giở trò trong phòng bệnh thì quá lộ liễu. Nhưng vị trí mà Bạch Thủy xuất hiện lúc đó quả thực quá kỳ lạ. Bây giờ chúng ta không thể bỏ qua bất kỳ điểm hoài nghi nào. Cả tầm quan trọng của công trình giọt nước phản ánh trên các chuyên gia. Vì vậy nói về việc này, nhất định chúng ta không thể xem nhẹ nó rõ. Đội trưởng dựa vào việc điều tra Bạch Thủy, trước đây từng có hiểu nhầm. Lần này liệu chúng ta có nên cẩn trọng hơn? Cẩn trọng. Trương Phi chúng ta có thể tìm ra câu trả lời của câu đố mà cô ấy nói đến. Nếu không tuyệt đối sẽ không được xem nhẹ. Đội trưởng, tôi thấy cũng cần phải điều tra Lý Quang Minh và Lộc Thành. Nói quan điểm của cô đi. Lộc Thanh đã rời khỏi bệnh viện Và Máy trước khi mất điện, nhưng thời gian anh ta xuất hiện cũng rất trùng hợp. Không biết chừng anh ta lấy Bạch Thủy làm lá chắn. Suy cho cùng, nếu vấn đề chập mạch điện có tác dụng trì hoãn như quả bom hẹn giờ trước đó, vậy thì anh ta cũng rất đáng nghi. Lý Quang Minh thì sao? Lý Quang Minh, đầu tiên, anh ta lúc đó đang làm chuyện ngoài ra về lễ tuyên thệ. Có rất nhiều nghi vấn về anh ta chưa được giải đáp, cũng cần phải điều tra. Tôi đã cử Đinh Kiệt, Ngụy Đồng Bân đi điều tra Lộc Thành và Lý Quang Minh. Bạch Thủy giao cho cô. Rõ Bạch Thủy có thể xác định giọng nói của ai đó không? Cô ấy nói giọng đó hơi khàn. Tôi nghĩ đó là cố ý. Họ lại nói về sói tuyết. Xem ra sói tuyết này
là chỉ huy tối cao của đặc vụ địch ở Lô Môn. Căn cứ vị trí của Bạch Quỷ, câu đố mà Trương A Thị nói là điểm mấu chốt. Là trước đây hay là sau bị bắt? Nếu là sau bị bắt, anh ta đã nói với ai báo cáo? Lão Khương đến rồi, cục trưởng Lão Khương. Đây cậu xem con dao này. Đây là con dao vẽ tranh sơn dầu. Tranh sơn dầu. Đúng. Chị Hồng Mai, không phải các chị đang nghi ngờ em chứ? Dù sao em cũng là đương sự tổ công tác đặc biệt, tìm hiểu trường hợp của em cũng là điều bình thường. Mối quan hệ của em rất quan trọng với bọn chị. Ngoài ra em cũng hiểu cho dù sao, tổ công tác đặc biệt cũng phải phòng ngừa rắc rối xảy ra. Vì chuyện của tổ chăm sóc sức khỏe em hiểu. Em chỉ lo lắng cho sức khỏe của kỹ sư Sở. Ông ấy vừa mới trị đốt sống cổ được một nửa. Tiểu Hủy, bây giờ có 2 người chúng ta. Em nói thật với chị, trước khi xảy ra chuyện, sao Lộc Thành đến tìm em? Chị biết rồi sao? Việc này cũng không biết nói sao. Đã xảy ra chuyện gì? Em thật hết cách với anh ta. Anh ta cứ hay đến bệnh viện tìm em. Trước khi xảy ra chuyện anh ta còn gửi trà cho em. Em không giận cứ đến bệnh viện tìm em. Tại sao chị vẫn chưa hiểu sao? Nhưng thực sự em không để ý. Vậy sau đó anh ta đi đâu, có nói với em không? Không có. Sau đó em đến phòng bệnh chăm sóc Trương A Thủy. Chị hiểu rồi, cảm ơn em về nghỉ ngơi trước đi. Về rồi hả? Tiểu Hủy, cả đêm không về có phải có chuyện gì không? Bố đói rồi phải không? Con lên thay đồ rồi xuống nấu cơm nha. Tiểu Hủy, Tiểu Hủy, bố vào đi ạ. Tiểu Hủy mau ăn cơm thôi, sao con không đói? Mau ăn cơm thôi, sao thế? Sao vậy bố? Đặc vụ mà bố cứu sống đã bị giết ở bệnh viện rồi. Không phải có công an canh gác bệnh viện, nhà máy các con sao? Sao lại xảy ra chuyện này chứ? Tiểu Hủy, tối qua con không về. Không phải là do liên quan đến chuyện này chứ? Tại sao con luôn xuất hiện không đúng lúc, không đúng chỗ? Không đúng. Ý con là sao? Lúc đó con ở đâu? Lúc đó con đang ở trong phòng bệnh. Con là người đầu tiên nhìn thấy anh ta bị giết. Con ở phòng bệnh đó sao? Con sợ lắm phải không? Sao con lại dính líu đến chuyện này chứ? Lúc đó sau khi xảy ra chuyện con đang ở bên cạnh ai? Lúc đó con chỉ có một mình. Nhưng tối hôm qua có mấy người chị Hồng Mai ở cùng. Họ giữ con lại để hỏi tình hình lúc mấy giờ. Cũng may có người ở cùng con. Bố, có thể họ nghĩ con có vấn đề nên để con rút khỏi tổ chăm sóc sức khỏe rút. Vàng thật không sợ lửa. Bản thân chúng ta trong sạch, chẳng có gì phải sợ cả. Rút khỏi tổ chăm sóc sức khỏe. Bố nói cho con, đây chẳng phải là chuyện xấu biến thành chuyện tốt sao? Con ở đó làm gì chứ? Không phải như vậy. Con cảm thấy không thoải mái khi bị nghi ngờ. Ai nghi ngờ con là họ sao? Con sợ họ nghi ngờ sao bố? Bố quen biết đặc vụ kia phải không? Mạng của anh ta là do bố cứu sống. Anh ta không quen biết bố được sao? Con không nói gì. Chuyện này có phải trước đây 2 người biết nhau? Trước đó đặc vụ ấy còn nói với con, bảo con về hỏi bố xem có quen ai tên là Từ Văn Chính không? Lúc đó công an cũng có mặt.
Anh ta bảo con về hỏi bố có quen Từ Văn Chính không hả? Từ Văn Chính là người già ở Lương Môn. Chúng ta ai cũng biết Từ Văn Chính chứ. Trước giải phóng, Từ Văn Chính ở Lương Môn này của chúng ta là một kẻ khốn nạn. Những ngày đầu giải phóng chính quyền đã xử hắn, xử tử ông ta rồi. Đâu phải mình bố biết, ai cũng biết hắn. Mà trước đây bố con còn khám bệnh cho Từ Văn Chính. Có thể không biết hắn sao? Sao thế? Con à, có phải bị dọa đến mức hồ đồ rồi không? Bị dọa ngốc rồi à? Được rồi, không sợ nữa. Bình tĩnh, trấn tĩnh lại một chút. Bố đi hâm nóng đài đồ ăn cho con. Mau ra ăn cơm được không? Tiểu Lưu, chuyện đã như thế này rồi. Nghe theo sắp xếp của tổ chức, đi tới đâu mà không phải là xây dựng tổ quốc chứ. Hơn nữa đơn vị thị chính cũng rất tốt. Đến đó làm việc cho tốt. Tôi ở đây làm cũng rất tốt, tôi không muốn đi đâu cả. Tiểu Lưu, thư ký Lộc khuyên cậu ấy đi. Đồng chí Tiểu Lưu, sao còn chưa đến phòng lao động trình diện? Điện thoại gọi tới cho tôi rồi, thích gọi cho ai thì gọi. Tôi không đi đâu hết thư ký Lộc. Tư tưởng này của Tiểu Lưu vẫn chưa nghĩ thông suốt lắm. Tâm lý chưa cân bằng lắm. Điều chuyển cậu ấy đi mà không có lý do. Thực ra bình thường Tiểu Lưu làm việc rất tốt. Sao có thể không có lý do? Anh ấy đều tới thị chính. Là thông báo của phòng lao động. Không phải thư khế Lộc. Tôi đã làm việc ở nhà máy chúng ta 4 năm. Coi như nhân viên lâu năm rồi. Nói điều đi là điều đi cũng phải có lý do chứ. Hơn nữa thời gian này lời đồn nhiều như thế. Nói tôi có điểm này đáng nghi, điểm kia đáng nghi. Tôi có thể đi sao? Người ta nói tôi thế nào? Tôi không cần danh tiếng nữa sao? Anh đừng nghĩ lung tung. Ai nói anh đáng nghi chứ? Không ai nói mà không ai nói sao đều biết hết rồi. Tôi chỉ không hiểu tôi đến bệnh viện lấy thuốc. Coi tôi như là phạm nhân ra hỏi cả buổi tối. Không phải thư ký Lộc. Lúc đó cậu cũng tới bệnh viện sao cậu không chuyển đi? Đây là cùng một chuyện sao? Sao không phải là cùng một chuyện Tiểu Lưu? Tiểu Lưu chú ý thái độ chút, chú ý một chút. Được rồi. Rốt cuộc anh có đáng nghi hay không? Tổ công tác đặc biệt người ta có đáp án. Cậu nói ai có vấn đề? Cậu nói ai có vấn đề? Nếu cậu nói như thế tôi vẫn không có đi đó. Đồng chí Lưu Tứ Mau, tôi khuyên anh đừng gay gắt. Chúng ta chính là một viên gạch của cách mạng. Ở đâu cần thì chuyển đến đó, vậy thì cùng chuyển. Con người anh sao cứ cứng đầu cứng cổ thế? Nếu anh còn gay gắt như thế, e rằng ngay cả đội quản lý giao thông anh cũng không đi nổi đâu. Tại sao điều anh đến đó trong lòng anh không rõ sao? Chính là mong anh có thể đường chính. Chính làm người làm việc quang minh chính đại. Được thư ký Lộc. Tôi đi nhưng tôi nói cho cậu biết tôi nhớ cậu rồi. Tôi nhớ cậu cả đời này đây. Tiểu Lưu, Bạch Thủy em đừng nghĩ nhiều. Thực ra mọi người bọn chị đều tin em vô tội. Cảm ơn chủ nhiệm Cát. Bây giờ em chỉ hy vọng có thể sớm bắt được hung thủ. Vậy thì em sẽ yên tâm. Trước khi xảy ra chuyện có phải thư ký Lộc tìm em không? Và anh ấy nói muốn xin lỗi em. Còn nói muốn tặng em trà nhưng em không nhận. Công nhận là đúng. Bạch Thủy em là một cô gái thông minh. Nói chuyện làm việc đều rất có chừng mực. Thư ký Lộc này bọn chị đều thấy được. Cậu ta luôn rất thích em, cũng không ngừng ân cần dịu dàng. Nhưng nói thật hai người thật sự không hợp lắm. Em chỉ coi anh ấy là đồng nghiệp bình thường. Nhưng dù sao anh ấy cũng là thư ký nhà máy. Cúi đầu không ngẩng đầu gặp em cũng không thể nào quá lạnh nhạt. Vì thế, em có từng nghĩ
Có lẽ chính thái độ lập lờ kiểu này của em đã khiến thư ký Lộc cảm thấy cậu ta còn hy vọng không? Bạch Thủy, thật ra em cũng tới độ thích hợp rồi, nên nghĩ tìm bạn trai rồi. Bây giờ em vẫn chưa nghĩ đến chuyện này. Nên nghĩ thì phải nghĩ. Nghe chị đi, những trải nghiệm này của em trước kia chị đều trải qua rồi. Thư ký Lộc không thích hợp không có nghĩa là không có thanh niên khác tốt để chọn. Ví dụ Chu gia kế chị thấy được lắm. Bọn em không có khả năng. Bọn em chỉ là tình bạn với đồng nghiệp. Thực ra chị nhìn thấy được chuyên gia kế quan tâm em. Em xem mỗi lần chuyên gia kế đến bệnh viện nhà máy, cậu ấy đều kéo em nói chuyện. Em xem cậu ấy không quan tâm đến Lạc Sang, Sang và Trương Linh chứ. Điều này chứng tỏ cái gì? Em cũng đừng nói như vậy. Chị thấy hai người trai tài gái sắc hợp nhau. Thật đó, nếu thích thì cứ chủ động theo đuổi. Đừng để đến cuối cùng lại bỏ lỡ bản thân lại hối hận. Em có biết tại sao tới giờ chị vẫn chưa kết hôn không? Hồng Mai ở đây à tên Kiệt? Vẫn xem mà. Cô nói xem đám đặc vụ này cũng không ngại phiền. Dán từng chữ, dán từng chữ. Đây là đang che giấu thân phận. Không có bút tích, chúng ta sẽ không thể điều tra người này qua bút được. Tôi thấy trước khi kế đăng Vương nhận được bức thư này, tất cả những người từng ra vào tòa nhà chuyên gia, ngoài các chuyên gia, đều phải kiểm tra một lượt. Kiểm tra rồi. Đây là danh sách theo trí nhớ của người gác cổng. Có lẽ là mấy người này không có sơ suất gì. Lộc Thanh sao chỗ nào cũng có anh ta thế? Thư ký Lộc này của chúng ta chỗ nào cũng đi. Cái cần nói thì không nói chỉ một từ tỉ mỉ. Đưa túi mau này đến làm gì? Đó là chuyên gia tạ này của chúng ta muốn làm nghiên cứu gì đó. Sau đó công suất thiết bị quá lớn, cần phải đổi dây điện. Chính là Lưu tướng mau thay cho. Nhưng người này đã rời khỏi nhà máy chúng ta rồi. Rồi đi đâu? Sau khi biết chuyện này, thư ký Lộc cùng phòng dân sự mở một cuộc họp, điều chuyển anh ta đến phòng đèn gục của thị chính rồi. Chuyện lớn thế này sao chưa nghe thấy tên Lập Nhất? Đến chuyện này chúng ta cũng không nói ra được, kẻ tình nghi mà. Tiên Kiệt thông báo cho phòng bảo vệ. Thị chính tiếp tục lưu ý người này. Khi chị còn trẻ cũng từng thích một người, nhưng chị không có dũng khí, không dám tỏ tình. Thời kỳ chiến tranh mỗi người một hướng. Sau này thì cũng không liên lạc được nữa. Bây giờ nghĩ lại, thực ra chị rất hối hận. Nếu đã thích, tại sao lại không dám chủ động theo đuổi? Kết quả là bỏ lỡ một đời. Bạch Thủy, em biết tại sao bao nhiêu người như thế chị cứ chỉ hướng về em không? Vì em quá giống chị khi còn trẻ. Em tốt bụng như vậy, chị thực sự không nhẫn tâm nhìn thấy em tổn thương. Bạch Thủy nghe lời chị chính là một tấm gương của em. Đừng giống như chị. Bỏ lỡ mất người không nên bỏ. Ở những năm tháng tốt đẹp nhất, Thế Nhân Vương, sao thế? Tôi muốn ra ngoài nhà máy. Bây giờ không cần thiết, anh không được ra ngoài đi làm gì? Đến thư viện. Nếu chưa mượn sách tôi nhờ giám đốc Lạc giúp anh. Không cần, tôi tự đi. Đã nói rồi, giờ anh không được đi. Tôi đã biết lỗi lầm của mình rồi. Tại sao các cô phải nhốt tôi ở trong nhà máy, không cho tôi ra ngoài?
Đây là quyết định của tổ công tác đặc biệt hơn nữa. Dù gì vẫn chưa bắt được nghi phạm của vụ án trong bệnh viện nhà máy. Ngộ nhỡ chuyên gia nhà máy gặp phải chuyện gì thì chúng tôi không gánh được trách nhiệm này đâu. Ý cô là gì, có phải tổ công tác đặc biệt? Các cô giờ coi tôi là nghi phạm không? Tôi không nói nhé, hy vọng anh hợp tác. Chuyên gia kế. Chủ Diệp Cát đến kiểm tra sức khỏe cho kỹ sư Sở. À, đúng vậy à. Đây là Bạch Thủy nhờ tôi đưa cho anh. Giấy xem phim, cô ấy đưa cái này cho tôi làm gì? Chuyện của bệnh viện, chuyên gia kế chắc cũng nghe nói rồi. Dạo này tâm trạng của Bạch Thủy không được tốt. Tối nay, nhà máy có tổ chức chiếu phim ở hội trường Bạch Thủy. Cô ấy muốn tìm một người đi xem cùng. Nhưng các đồng nghiệp đều xa lánh cô ấy. Vì chuyện của bệnh viện. Tại sao chứ? Có đôi khổ khó nói. Cô ấy liền nghĩ tới cậu, nhưng lại ngại nói ra. Nên muốn nhờ tôi đưa cho cậu. Được, tôi hiểu rồi, cảm ơn. Xin lỗi. Cảm ơn. Bạch Thủy chuyên gia kế, sao anh lại ở đây? Ghế của anh là chủ nhiệm Cát đưa cho phải không? Đúng vậy, không phải cô nhờ chị Cát Vân đưa cho tôi à? Việc Cát Giang này thật là... Sao thế, không có gì? Chắc là chị ấy muốn cho chúng ta xem làm sao để bắt được đặc vụ trong rừng sâu đó mà. Chuyên gia kế, anh đã xem bộ phim này chưa Bạch Thủy? Sau này không cần phải gọi chuyên gia nữa. Tôi cũng chẳng phải là chuyên gia gì, gọi tôi là Đan Dương là được. Phải rồi, tôi nghe nói chuyện của tổ chăm sóc sức khỏe rồi, cô không sao chứ? Không sao. Chỉ hy vọng bọn họ sớm bắt được hung thủ. Không cần phải ngày nào cũng đến tìm tôi, tìm hiểu tình hình nữa. Tìm cô làm gì khi bị ngắt điện tên đặc vụ ra tay? Tôi đang ở trong phòng bệnh đó, cô có ở hiện trường à? Bạch Hồng Mai vẫn đang nghi ngờ cô à? Không có. Chị ấy thật sự chỉ muốn tìm hiểu tình hình thôi. Thật không ngờ, chỉ trong một đêm mà xảy ra nhiều chuyện như vậy. Bây giờ viện nghiên cứu 5, chúng ta cũng giống như pháo đài vậy. Tôi muốn đến thư viện mượn quyển sách cũng không được. Anh muốn mượn sách gì tôi có thể giúp anh. Việc này đúng là chỉ có cô giúp được tôi. Bạch Thủy, cô có thể giúp tôi tìm manh mối này không? Đây là cái gì vậy? 17 chữ trong dòng chữ này đều được cắt từ báo và tạp chí xuống. Cô có thể giúp tôi tìm xem nó được cắt từ tạp chí, từ trang báo nào xuống không? Cái này thì tìm kiểu gì được như vậy? Không phải là mò kim đáy biển à? Rất đơn giản, nơi có thể tiếp xúc với báo hay tạp chí nhiều nhất chỉ có 3 nơi: bưu điện, hiệu sách và thư viện. Mà hiệu sách hay bưu điện thì tạp chí hay báo đều còn mới, khả năng có thể cắt được rất nhỏ. Nhưng phòng học của thư viện thì khác, mọi người đều có thể tùy ý đến đó đọc. Vì thế tôi nghĩ nên cắt từ thư viện. Người làm ra cái này có phải là đặc vụ không? Rất có khả năng đó. Trong số 17 chữ này thì có 10 chữ được cắt từ giấy trang chủ, 7 chữ được cắt từ giấy báo, mà chỉ có tạp chí là dùng đến giấy trắng phủ nhiều nhất. Cho nên tôi muốn nhờ cô đến công đồng của thư viện xem có tạp chí nào bị cắt không. Trò này thú vị đó, tôi nhất định sẽ giúp anh tìm. Chị Hồng Mai có biết không? Để cô ấy biết thì chẳng đi đâu được đâu. Lưu Hữu Thuận. Sao Giải Phóng là đặc vụ nằm vùng tại Lưu Môn. Sau khi bị bắt do khai báo thành khẩn, đã bị phán tù 6 năm.
Theo phản ánh của bộ phận quản ngục, họ nói rằng anh có manh mối quan trọng cần báo phải. Đồng chí công an giám ngục có hỏi tôi về Sói Tuyết và thằng Lằn. Tôi muốn khai báo sự thật, tôi muốn lấy công chuộc tội, có quyết tâm hối cải là chuyện tốt. Nói đi, anh biết được bao nhiêu về Sói Tuyết và thằng Lằn? Về Sói Tuyết tôi còn biết được không nhiều, nhưng tôi nghe nói về anh ta, sếp cài trước của chúng tôi không? Đặc vụ đứng đầu trong đường dây của chúng tôi, Báo Tuyết và Từ Văn Chính. Cũng phải sợ Sói Tuyết vài phần. Gặp Sói Tuyết bao giờ chưa? Sói Tuyết này rất thần bí, như là cơn gió vậy, nhìn không thấy sờ không được. Hắn còn xuất hiện ở khắp mọi nơi. Thám tử ở Luân Môn, hắn ta làm chủ mưu à? Phải là do hắn làm phụ trách. Khi đó quốc dân đảng bị binh bại như núi đổ, còn ai muốn làm ra chuyện tán tận lương tâm này chứ? Nhưng Sói Tuyết người này độc ác thâm sâu, vẫn muốn giết người của đảng Cộng sản, bị giam ở Tiểu Khôi Lâu. Thằng Lằn bí danh này anh có biết không? Thằng Lằn là một mắt xích trong đường dây của Sói Tuyết, là tay sai trung thành nhất của Sói Tuyết. Mà thằng Lằn con người này ra tay rất tàn độc. Tôi còn nghe nói sở trường giỏi nhất của hắn ta là sử dụng một loại dao hình ba giác đặc biệt, đao pháp rất nhanh, chỉ một đao thôi còn chưa kịp thấy máu mà người đã ngã xuống rồi. Đợi những người xung quanh kịp phản ứng lại thì hắn ta đã biến mất rồi. Nói chung là lời đồn rất thần bí. Tiểu Khôi Lâu ở đâu? Số 112 đường Tây Quan. Bây giờ là thư viện thành phố. Bạch Thủy bị mình bắt qua tang rồi. Nhé làm gì vậy, giật cả mình. Sao cậu biết mình ở đây? Ba mình nhìn thấy cậu đến đây. 7. Không đường Hà Đê. Cậu ta viết tay không gặp không về. Cậu có thể nhỏ tiếng chút không? Mình đã thấy hết rồi, ai viết cho cậu vậy? Đừng nói linh tinh là Khí Đan Dương. Anh ấy dùng cách này để gửi thư cho cậu à? Không phải là anh ấy viết cho mình, mà là anh ấy muốn nhờ mình tìm những chữ này được khắc từ tập báo nào xuống là sao? Hiểu rồi, thư viện này rất quen, để mình giúp cậu tìm. Nhìn đi. Đã thấy con dao này bao giờ chưa? Có lẽ là phải rồi. Tôi nghe các anh em trước kia kể qua, chính là loại dao hình ba giác đó. Anh gặp thằng Lằn bao giờ chưa? Tôi cũng chưa bao giờ gặp. Chưa gặp mà biết nhiều chuyện về hắn vậy à? Nguyên tắc làm nghề này là những người trong hai đường dây không được liên lạc với nhau. Cái này là để an toàn. Hơn nữa, những đặc vụ ở Lô Môn cũng có vài người đó thôi. Tôi đều nghe nói qua. Tôi còn biết trước đây tên thằng Lằn này là giáo viên trung học. Người trong ảnh này anh xem đi, có quen không? Đây không phải là bác sĩ Bạch sao? Anh quen ông ta à? Trước đây ông ta có chữa bệnh cho Báo Tuyết, Từ Văn Chính. Ông ấy là người của các anh sao? Cái này tôi không rõ, nghĩ thử xem. Chắc là không phải đâu. Hơn nữa tôi cũng không thể vu oan cho người tốt. Cái này quả thực là tôi không biết. Tôi Hữu Thuận viết tất cả những gì anh biết, bao gồm cả những chi tiết liên quan đến Báo Tuyết, hết ra được. Tôi là quỷ ăn thịt người đây, sợ chết đi được. Cậu nhanh lên đi, vẫn còn 7 chữ nữa chưa tìm được. Sao nhiều vậy chứ? Lúc nào mới có thể xong được? Cậu nói xem người này đi, các chữ khắp nơi để ghép thành câu. Sao anh ta không trực tiếp viết ra chứ? Chu Tuấn. Sao cậu biết vậy? Trên thẻ mượn sách có viết tên anh ta đó. Sang Sang ở đây sắp đóng cửa rồi, con đọc gì nữa thế bố? Cháu chào chú Lạc. Từ bé đến giờ bố chưa thấy con chăm chỉ đến như vậy. Đâu là bạch quỷ muốn đọc phải không? Con làm sao lại không thể đọc chứ? Không ai hiểu con bằng cha.
Nhưng mà thấy con có tinh thần cầu tiến như vậy, bố rất vui. Cháu có thể mượn sách về không? Được chứ, nhưng cháu phải nhanh làm thủ tục mượn sách đi được. Cảm ơn chú Lạc. Được vậy, chú làm việc chút. Thời tiết này ở Lưu Môn cũng thật kỳ quái. Vừa nãy còn nắng chang chang, chớp mắt cái đã mưa ngay được. Mưa này không lâu đâu, một lát nữa sẽ tạnh mà. Nếu nói về y thuật, tôi vẫn tin tưởng bác sĩ Bạch ông. Hiện nay trong nhà máy thiếu người, chân của tôi phải nhanh chóng khỏi mới được. Vậy thì vẫn chưa được động vào gân cốt, phải 100 ngày. Thời gian này, tốt nhất đừng đi xe nữa, vậy thì không được. Bây giờ là thời điểm then chốt, tôi không thể nghỉ được. Tôi nghe Tiểu Hủy nói, bệnh viện của nhà máy xảy ra chuyện. Cậu cũng ở đó à? Đúng vậy. Tên đặc vụ ấy chạy đến bệnh viện muốn giết người. Tôi cũng bị giữ lại nhà máy, thiết bị phối hợp điều tra suốt cả buổi tối. Tiểu Hủy cũng phải bị điều tra, mà cô ấy không nói sao chứ? Phối hợp điều tra con bé có thể có chuyện gì chứ? Cậu không phải cũng vẫn ổn sao? Đúng. Ông nói xem, cái đám đặc vụ này chạy đến bệnh viện giết người điệu quá chứ. Đúng rồi bác sĩ Bạch. Thời gian trước quê nhà tôi có gửi lên một bức thư, nhưng mà thoát cái đã tìm không thấy nữa rồi.